dừa vua chúa mới được ăn như thế đấy. Ăn đi. Này, khoan. Nha, chụp ảnh đã. Nào. Cười tươi một chút nữa thôi. Cười tươi lên tí, cười tươi lên tí. Tươi lên tí nữa. Đấy. Tôi về lắm rồi. Ngày nào bắt tôi cũng ăn đậu Hàn Quốc. Có một lý do. Tôi phải ăn được món Hàn Quốc ở đây bao giờ.